nhắc đến Trung Đông, hình ảnh đầu tiên xuất hiện trong đầu nhiều người là sa mạc bất tận, nắng gắt đến bỏng da, gió nóng mang theo cát và sự sống mỏng manh đến mức chỉ một sai lầm nhỏ cũng có thể trả giá bằng mạng sống. Đó là kiểu vùng đất mà con người từ xa xưa đã học cách tránh né hơn là chinh phục. Nhưng chính nơi tưởng như khắc nghiệt ấy lại đang nắm giữ thứ đã vận hành cả nền văn minh hiện đại, dầu mỏ. Hơn một nửa trữ lượng dầu dễ khai thác nhất thế giới nằm sâu dưới những sa mạc Trung Đông, nơi bề mặt gần như không gợi lên bất kỳ dấu hiệu nào của sự giàu có. Câu hỏi đặt ra không chỉ là vì sao Trung Đông có dầu, mà là vì sao một vùng đất khô hạn đến cực đoan lại trở thành trung tâm năng lượng của cả hành tinh, trong khi nhiều nơi xanh tốt hơn, ôn hòa hơn, lại gần như không có gì. Câu trả lời không nằm ở chính trị hiện đại, không nằm ở chiến tranh hay con người, mà nằm sâu hơn rất nhiều, trong lịch sử cổ đại của chính Trung Đông, khi vùng đất này còn chưa từng biết đến cát và sa mạc. Hàng trăm triệu năm trước, Trung Đông không hề khô cằn. Nơi ngày nay là Ả Rập Xê Út, Iraq, Iran, Kuwait và toàn bộ khu vực Vịnh Ba Tư từng nằm dưới những vùng biển nông, ấm, yên tĩnh và tràn đầy sự sống. Ánh nắng dồi dào chiếu xuống làn nước ấm áp, tạo điều kiện lý tưởng cho sinh vật phù du, tảo và vi sinh vật biển phát triển với mật độ khổng lồ. Mỗi ngày hàng tỷ sinh vật nhỏ bé sinh ra, sống trọn vòng đời ngắn ngủi rồi chết đi, chìm xuống đáy biển. Ở nhiều nơi trên trái đất, quá trình này không để lại gì đáng kể vì xác sinh vật nhanh chóng bị phân hủy hoặc bị dòng chảy cuốn đi. Nhưng tại các biển cổ của Trung Đông, đáy biển nghèo oxy, dòng chảy yếu và môi trường tương đối kín khiến xác sinh vật bị chôn vùi nhanh hơn tốc độ phân hủy. Lớp này chồng lên lớp khác, năm này qua năm khác, thế kỷ này nối tiếp thế kỷ khác trong im lặng tuyệt đối. Không ai chứng kiến, không dấu hiệu bề mặt, nhưng chính lúc đó Trung Đông đang âm thầm tích lũy thứ mà hàng trăm triệu năm sau sẽ trở thành nhiên liệu cho xe cộ, máy bay, nhà máy và cả chiến tranh. Khi thời gian tiếp tục trôi, các lớp trầm tích ngày càng dày lên, áp suất tăng dần và nhiệt độ sâu trong lòng đất bắt đầu biến đổi vật chất hữu cơ bị chôn vùi. Những xác sinh vật không biến mất, chúng bị nén lại, bị nung nóng và dần dần chuyển hóa. Từ bùn hữu cơ trở thành đá mẹ, rồi từ đá mẹ sinh ra dầu và khí. Điểm khác biệt của Trung Đông không nằm ở việc quá trình này diễn ra nhanh hơn, mà ở chỗ nó diễn ra liên tục và ổn định trong một khoảng thời gian cực dài. Trong khi nhiều khu vực khác trên trái đất bị gián đoạn bởi núi lửa, va chạm mảng kiến tạo dữ dội hoặc bị xói mòn phá hủy, Trung Đông tương đối yên tĩnh trên thang thời gian địa chất. Trái đất, một cách vô tình, đã biến khu vực này thành một công xưởng hoàn hảo, nơi nguyên liệu được cung cấp đều đặn, nhiệt độ và áp suất được duy trì trong cửa sổ dầu lý tưởng và quá trình sản xuất kéo dài suốt hàng trăm triệu năm mà không bị đứt gãy. Dầu mỏ sau khi hình thành không hề nằm yên, nó nhẹ hơn nước và đá, luôn tìm cách di chuyển lên trên qua các khe nứt trong lòng đất. Ở phần lớn trái đất, dầu đã làm đúng điều đó từ rất lâu, thoát ra ngoài bề mặt, bị oxy hóa hoặc phân hủy, biến mất trước khi con người kịp nhận ra nó từng tồn tại. Nhưng dầu ở Trung Đông thì khác, nó bị chặn lại, không phải bởi bàn tay con người mà bởi muối. Khi các biển cổ tại Trung Đông dần bốc hơi, những lớp muối khổng lồ hình thành và sau đó bị chôn vùi sâu dưới lòng đất. Muối không thấm dầu, không thấm khí, hoạt động như một chiếc nắp kín hoàn hảo. Dầu di chuyển lên trên gặp muối, buộc phải dừng lại. Từng giọt một, qua hàng triệu năm, dầu bị giữ lại và tích tụ thành những mỏ khổng lồ dày, liên tục và đặc biệt dễ khai thác. Nghịch lý nằm ở chỗ dầu không nhiều vì Trung Đông tạo ra nhiều hơn, mà vì Trung Đông là nơi hiếm hoi, giữ được dầu đủ lâu để con người kịp xuất hiện. Sa mạc không sinh ra dầu mỏ, nhưng sa mạc Trung Đông lại vô tình trở thành lớp áo giáp hoàn hảo cho những mỏ dầu bên dưới. Khí hậu khô hạn, lượng mưa cực thấp, xói mòn yếu và ít biến động địa chất mạnh giúp các cấu trúc bẫy dầu không bị phá vỡ. Trong khi nhiều khu vực khác trải qua băng hà, động đất dữ dội hoặc hoạt động núi lửa liên tục làm xáo trộn địa chất, Trung Đông giữ được sự ổn định hiếm có. Dầu mỏ ở đây không chỉ được hình thành đúng cách mà còn được bảo vệ đúng cách, gần như nguyên vẹn suốt hàng chục triệu năm, chờ đến ngày con người học cách khoan xuống đủ sâu. Dầu mỏ Trung Đông được hình thành trước khi loài người xuất hiện, nhưng khi con người bước vào thời đại công nghiệp, thứ chất lỏng cổ đại ấy bất ngờ trở thành trung tâm của quyền lực toàn cầu. Ai kiểm soát dầu Trung Đông thì kiểm soát năng lượng, ai kiểm soát năng lượng thì kiểm soát kinh tế, và khi kinh tế gắn chặt với quân sự, dầu mỏ trở thành đòn bẩy của cả thế giới hiện đại. Chiến tranh liên minh, can thiệp và xung đột kéo dài nhiều thập kỷ đều ít nhiều xoay quanh những mỏ dầu nằm sâu dưới sa mạc. Điều trớ trêu là nguyên nhân sâu xa của những biến động ấy không bắt đầu từ con người, mà từ những sinh vật phù du đã chết cách đây hàng trăm triệu năm. Nhiều người cho rằng Trung Đông giàu vì may mắn hoặc vì con người nơi đây được chọn, nhưng địa chất không biết đến khái niệm may rủi. Trung Đông chỉ là nơi hội tụ đủ những điều kiện hiếm hoi mà phần lớn trái đất không có cùng lúc. Nguồn sinh vật biển dồi dào trong quá khứ, thời gian đủ dài để chuyển hóa, áp suất và nhiệt độ phù hợp,
Hệ thống bẫy dầu gần như hoàn hảo và đặc biệt là ít bị phá hủy qua các chu kỳ địa chất. Không có âm mưu, không có bí mật bị che giấu, chỉ có lịch sử trái đất âm thầm viết ra kết quả. Khi nhìn vào sa mạc Trung Đông hôm nay, thứ bạn thấy chỉ là lớp vỏ rất trẻ của trái đất, còn dầu mỏ bên dưới là ký ức cổ xưa của những đại dương đã biến mất từ lâu. Thứ đã định hình chiến tranh, kinh tế và quyền lực hiện đại không bắt đầu từ con người, mà bắt đầu từ lịch sử địa chất của Trung Đông. Và câu hỏi thật sự không phải là vì sao Trung Đông giàu dầu, mà là liệu con người có thực sự xứng đáng với thứ quyền lực mà thời gian đã vô tình trao cho họ. Nếu dầu mỏ mất hàng trăm triệu năm để hình thành, nhưng chúng ta có thể đốt cạn nó chỉ trong vài thế hệ, thì đó là tiến bộ hay là một sai lầm được hợp thức hóa bởi công nghệ? Nếu Trung Đông không nằm trên những mỏ dầu khổng lồ ấy, liệu lịch sử thế giới có bớt chiến tranh hơn không? Hay con người rồi cũng sẽ tìm một lý do khác để tranh giành? Câu trả lời không nằm trong địa chất, nó nằm ở cách chúng ta sử dụng thứ mà trái đất đã mất gần cả một kỷ nguyên để tạo ra.